Máy cắt F9000 sử dụng lưỡi cắt kim cương 600 và đẩy ra được 21,5 nhé. Cắt hết được những bản nhôm 18, 20, 22 một cách dễ dàng. Máy thì cắt được 3 góc 45, 90 và góc ngửa 135. Góc ngửa 135 thì giúp anh em cắt được ngắn hơn và chống văng DC tốt hơn. Máy sử dụng công nghệ motor vuông bỏ nhôm giúp tản nhiệt nhanh hơn và sử dụng đường ray di chuyển là đường ray vuông. Nhìn là ray vuông nhé, giúp cho việc di chuyển ổn định hơn và chắc chắn hệ thống bơm dầu đường ray và toàn bộ phía sau vít tông là vít tông đúc. Nắp trục cũng là sử dụng nắp trục mở to hơn, chắc chắn hơn. Có thêm hệ thống vòi phun dầu làm mát bằng inox.